Dùng nước từ lá của nha đam để làm phân bón hữu cơ cho cây. Phun đều lên toàn bộ cây lan từ thân lá rễ thì bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ cách làm phân bón mới giúp cho những cây lan hồ điệp khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà có được những chiếc lá to khỏe, xanh tươi tốt. Và cũng sẽ góp phần giúp cho bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Do cây được điều hòa sinh trưởng rất là tốt, do đó cây rất là mau lấy lại cân bằng. Những cái rễ trên cây lan hồ điệp sẽ phát triển rất là tươi tốt và phát triển rất là mạnh, và góp phần giúp cho những cây lan bị yếu mau lấy lại cân bằng hơn, nhanh phục hồi hơn. Và với cách làm đơn giản này thì cũng sẽ phòng và điều trị bệnh thối lá trên cây lan rất là hiệu quả. Và cách làm của mình thì rất là đơn giản và dễ, đó chính là sử dụng nước từ lá của nha đam để làm phân bón hữu cơ cho cây. Các bạn xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha. Ở đây mình sử dụng 2 lá nha đam, các bạn sẽ tiến hành cắt ra. Cây nha đam rất là tốt trong việc làm cho những cây lan hồ điệp mau lấy lại cân bằng và sẽ điều hòa sinh trưởng rất là tốt. Tiếp theo các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Chúng ta chăm sóc lan hồ điệp bằng nước từ lá nha đam rất là hiệu quả. Tiếp theo các bạn sẽ cho vào cối để chúng ta xay nhuyễn ra. Và chúng ta sẽ tiến hành xay nhuyễn ra. Và mình sẽ có 2 cách làm khác nhau. Một phần mình sẽ cho vào đây, và một phần mình sẽ tách ra lấy nước cho vào bình phun. Sau đó chúng ta có thể cho một ít nước để các bạn dễ làm hơn. Và đối với nước nha đam thì chúng ta sẽ pha với tỷ lệ là 1:4. Tương ứng với 1 ly nước nha đam thì các bạn sẽ pha với 4 ly nước. Và chúng ta sẽ cho 4 ly nước sạch vào. Khi chúng ta không tách lấy nước thì các bạn cũng sẽ pha với tỷ lệ giống như vậy. Và 1 ly nước của nha đam thì chúng ta sẽ pha với 4 ly nước. Sau khi nước đã pha xong thì các bạn sẽ dùng nước nha đam này, chúng ta sẽ tưới lên phần chất trồng. Và khi chúng ta chăm sóc bằng nước của nha đam thì bộ rễ phát triển rất là tốt. Còn khi đã cho vào bình phun thì các bạn sẽ phun đều lên toàn bộ lá lan. Và mình sẽ phun đều lên toàn bộ cây lan từ thân lá rễ. Và trong 1 tuần thì các bạn sẽ tiến hành phun cho cây lan từ 1 cho tới 2 lần. Và chúng ta sẽ thực hiện phun trước 9 giờ sáng hoặc là trước 4 giờ chiều. Thì những cây lan này sẽ phát triển rất là tốt. Vì khi các bạn phun trước 9 giờ sáng thì đến khoảng trưa là những lá lan này đã khô lại rồi. Do đó chúng ta sẽ yên tâm cây lan không bị đọng nước và gây ra thối nhũng. Và khi chúng ta dùng nước từ nha đam để tưới vào chất trồng hoặc là các bạn tưới trực tiếp trên lá thì chúng ta không nên tưới vào buổi tối, vì nước sẽ còn đọng lại trên những kẽ lá,
gây ra thối nhũng và sẽ làm hư cây lan. Và đối với cây lan khi chúng ta trồng và chăm sóc bằng nước nha đam thì cây rất là dễ phát triển. Vì trong thành phần của nước nha đam có rất là nhiều vitamin và khoáng chất cần thiết cho sự sinh trưởng và phát triển của cây lan. Do đó nó sẽ cung cấp những axit amin và những khoáng chất đa trung vi lượng rất là tốt. Và nổi bật nhất là những vitamin B. Ví dụ như là vitamin B12 thì nó sẽ có tác dụng là chống sốc cây trồng rất là hiệu quả. Và trong nước nha đam là rất là dồi dào về vitamin B12. Do đó khi các bạn dùng nước nha đam để tưới cho những cây lan hồ điệp thì cây sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ. Và những cái khoáng chất đó là hoàn toàn tự nhiên. Và những chất hữu cơ đó cũng sẽ góp phần giúp cho những cây lan của chúng ta khi trồng và chăm sóc tại nhà rất là an toàn. Và các bạn xem, những cây lan hồ điệp khi chúng ta chăm sóc bằng nước nha đam thì bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ. Và đây cũng là một trong những cách tuyệt vời nhất để các bạn có thể tận dụng những chất hữu cơ tại nhà chúng ta làm phân bón cho cây. Và khi các bạn phun đều lên toàn bộ rễ như thế này thì rễ của cây lan sẽ sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ. Và khi chúng ta trồng và chăm sóc lan hồ điệp tại nhà thì xen kẽ với những lần tưới nước nha đam thì các bạn vẫn có thể dùng nước vo gạo hoặc là nước vỏ trứng mà mình đã có chia sẻ trên kênh để hỗ trợ thêm, giúp cho những cây lan hồ điệp của chúng ta sinh trưởng và phát triển mạnh mẽ hơn ở điều kiện môi trường bên ngoài. Vì khi cây trồng mà đã thích nghi với điều kiện môi trường bên ngoài rồi thì cây sinh trưởng rất là mạnh mẽ và sức đề kháng rất là tốt. Và những loại vitamin có trong nước nha đam cũng sẽ góp phần giúp cho lá lan không có bị mềm, trở nên thẳng và cứng cáp hơn, xanh mướt. Chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà thì các bạn cũng nên tập làm quen cho cây lan dần quen với điều kiện môi trường mới thì bộ rễ của cây sẽ phát triển tốt hơn và nó sẽ góp phần cho cây hạn chế được bệnh xâm nhập rất là nhiều. Và khi các bạn dùng nước nha đam để tưới cho những cây lan hồ điệp thì cây sẽ cân bằng rất là nhanh và nó sẽ giúp cho cây điều hòa sinh trưởng và phát triển tốt hơn. Khi các bạn chuyển từ môi trường cũ sang môi trường mới để cho cây lan dần thích nghi với môi trường hơn thì chúng ta nên sử dụng nước nha đam để bón cho cây. Thì cây sẽ dần thích nghi với môi trường mới và phát triển rất là tốt. Các bạn xem nè, những cái đầu hút của rễ mới ra phát triển rất là tuyệt vời. Và những cái rễ mới trên thân cây rất là mập mạp. Và những hiệu quả tuyệt vời của nước nha đam mang lại thì các bạn nên hỗ trợ bổ sung giúp cho những cây lan khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà sẽ phát triển rất là tươi tốt. Và nhờ có sự hỗ trợ tuyệt vời từ vitamin B12, do đó những cây lan hồ điệp khi chúng ta tưới bằng nước nha đam sẽ chống sốc rất là hiệu quả. Và đây là những chất hoàn toàn tự nhiên, do đó khi các bạn dùng nước nha đam để tưới cho những cây lan hồ điệp thì cây sẽ không có sự tồn dư giống như những loại phân hóa học mà chúng ta dùng để bón cho lan. Và khi chúng ta bón cho lan bằng nước nha đam thì những chất tồn dư từ phân bón lá hoặc là các bạn có lỡ bón quá nhiều phân mà cây chưa lấy lại cân bằng thì chúng ta có thể dùng nước nha đam để hỗ trợ, sẽ giúp cây lấy lại cân bằng nhanh hơn, điều hòa sinh trưởng tốt hơn. Và đây là một trong những lợi ích rất là tuyệt vời từ nước nha đam mang lại. Các bạn xem, bộ rễ phát triển rất là khỏe mạnh và còn những cái lá lan thì rất là xanh tươi. Và khi chúng ta tưới bằng nước nha đam sẽ góp phần cho những lá lan sẽ không có bị nhăn lại và lúc nào cũng sẽ thẳng như thế này. Và thêm vào đó, khi chúng ta chăm sóc bằng nước nha đam thì những cây lan mà bị yếu trở nên xanh tươi và phát triển rất là tốt. Và những chiếc lá mới ra rất là to và bóng. Và đây là một trong những cách tuyệt vời để các bạn phục hồi những cây lan mà chúng ta trồng bị chậm phát triển. Nhờ tính kháng khuẩn rất là cao có từ nước nha đam, do đó khi các bạn tưới lên lá thì những cái vết thối nhũng ở đây
nó sẽ dần khô lại và sẽ giúp cho lá lan của chúng ta trong điều trị phòng và trị bệnh thúi nhũng rất là tốt. Và các bạn có thể sử dụng nước nha đam để chúng ta tưới một tuần 3 lần. Các bạn phun lên những cái cây lan mà bị những cái vết thối nhũng trên lá thì sẽ góp phần giúp cho những cái lá này khô lại và cây lan của chúng ta dần lấy lại đề kháng. Và đối với những bông hoa đang nở thì các bạn không có được phun lên vì nó sẽ làm hư cánh hoa. Và chúng ta vẫn phun toàn cây từ thân lá rễ. Và khi nước nha đam chúng ta đã làm xong như thế này, các bạn có thể cho vào ngăn mát tủ lạnh để bảo quản được khoảng 1 tuần lễ. Còn nếu chúng ta cho vào ngăn đông thì nước nha đam này sẽ bảo quản được lâu hơn rất là nhiều, khoảng 1 tháng hoặc là thậm chí hơn nữa. Sau đó chúng ta sẽ lấy ra khỏi tủ lạnh và các bạn làm cho nước trở về nhiệt độ với nước bình thường để chúng ta tưới cho những cây lan hồ điệp rất là hiệu quả. Do đó khi chúng ta dùng nước nha đam để tưới thì cây lấy lại cân bằng rất là nhanh. Và nhờ có sự điều hòa sinh trưởng rất là tốt trong cây lan thì khi chúng ta chăm sóc bằng nước nha đam thì những cái rễ mới ra phát triển rất là tốt. Và đối với lan hồ điệp, rễ chính là miệng ăn của cây. Khi rễ phát triển tốt thì những cái lá lan này sẽ lấy lại cân bằng rất là nhanh và phát triển tốt, và hoa nở sẽ tươi và đẹp hơn rất là nhiều. Và đây là một trong những chất kích thích sinh trưởng rất là mạnh mẽ. Và các chất có trong nước nha đam nó cũng giống như là những chất mà các bạn thường thấy trong những loại phân bón lá. Thì nó sẽ tạo ra những cái hormone tăng trưởng rất là bền vững cho cây lan. Khi cây lan được tưới bằng nước nha đam thì nó sẽ kích thích sinh trưởng rất là mạnh mẽ. Nó sẽ làm cho bộ rễ phát huy rất là tốt. Thì nó sẽ làm cho màu xanh của lá cũng sẽ đậm hơn rất là nhiều. Chất này là hoàn toàn tự nhiên. Do đó khi các bạn dùng để tưới cho lan hồ điệp thì chúng ta sẽ hoàn toàn yên tâm, vì nó sẽ không có sự tồn dư ở trong lá giống như những loại phân bón và thuốc bảo vệ thực vật khác. Đối với những cây lan bị yếu và chậm phát triển thì các bạn sẽ dùng nước nha đam. Chúng ta sẽ tưới một tuần từ 2 tới 3 lần, sẽ giúp cho cây nhanh phục hồi và phát triển rất là nhanh hơn. Còn khi chúng ta trồng và chăm sóc những cây lan còn nhỏ như thế này, các bạn cũng nên dùng nước nha đam để chúng ta tưới đều lên toàn bộ từ thân lá rễ. Và đây là một trong những chất tự nhiên, do đó các bạn yên tâm dùng cho cây lan trong mọi giai đoạn. Còn những cây lan trưởng thành thì các bạn sẽ tưới trực tiếp như thế này, sẽ giúp cây càng sinh trưởng và phát triển rất là mạnh mẽ. Vì những chất có trong nước nha đam là hoàn toàn tự nhiên, và những chất này sẽ giúp cho cây trồng hấp thụ rất là tốt. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn cách dùng nước nha đam để chăm sóc những cây lan hồ điệp tại nhà, giúp cây có được những bộ rễ khỏe mạnh. Và những chiếc lá khi phát triển lên thì rất là xanh tươi và khỏe mạnh, với một cách làm vô cùng đơn giản là sử dụng những chất có trong nước nha đam. Và đồng thời cũng sẽ giúp cho cây lan của chúng ta chống sốc rất là hiệu quả. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và các bạn nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công trong việc trồng lan hồ điệp tại nhà.